Chào các bạn, chào bạn đến với podcast Hà Vũ. Podcast chia sẻ những hiểu biết, phương pháp, kinh nghiệm để có thêm nhiều hạnh phúc trong cuộc sống và trong dạy con. Podcast này sẽ được phát hành vào lúc 9 giờ sáng giờ Đức, ngày Chủ nhật hàng tuần, tức là vào lúc 15 giờ chiều giờ Việt Nam. Các bạn có thể tìm nghe podcast trên nền tảng Spotify và Anchor, cũng được phát cùng ngày. Hôm nay là ngày đầu tiên của năm mới 2023. Nhân dịp này tôi xin chúc các bạn và gia đình nhiều sức khỏe, bình an và có một khởi đầu thật nhiều thuận lợi, may mắn. Trong podcast ngày hôm nay, tôi sẽ chia sẻ cùng các bạn về chủ đề xác định mục tiêu, việc đầu tiên nên làm trong năm mới. Trong đó, tôi sẽ chia sẻ thành 2 ý chính. Ý thứ nhất là cách xác định mục tiêu, chúng ta nên chú ý đến điều gì, và cách thứ hai là một vài gợi ý của tôi về việc thiết lập một kế hoạch cụ thể trong năm mới. Tôi không nhớ từ khi nào, có lẽ là từ lúc còn là sinh viên. Mỗi dịp cuối năm tôi hay ngồi lại để viết những suy nghĩ của mình về một năm đã qua và thường mường tượng ra điều mình muốn làm trong năm mới. Tuy nhiên thì hồi đó tôi thực hiện thói quen này theo một cách khác, không có một hệ thống và chỉn chu rõ ràng như sau này. Và việc tổng kết cuối năm cũng như lên kế hoạch mục tiêu cho năm mới đã được tôi duy trì để trở thành một thói quen, một tập tục quan trọng không thể thiếu. Thực ra đây là một việc đơn giản, ai cũng có thể làm và cũng không tốn quá nhiều thời gian. Chỉ có một số điều bạn cần chú ý khi xác định mục tiêu để việc này thực sự mang lại một kết quả tích cực. Điều đầu tiên mà bạn cần chú ý đó là mục tiêu nên đơn giản, mạch lạc và rõ ràng. Càng đơn giản, rõ ràng bao nhiêu, bạn càng dễ định hướng và thực hiện bấy nhiêu. Điều thứ hai là cách diễn giải mục tiêu cần phải tích cực và hướng đến hành động. Thay vì không được lười tập thể dục thì sẽ là tập thể dục 30 phút mỗi ngày. Điều thứ ba là nên tập trung vào những tiềm năng, những điểm tích cực mà bạn đã đạt được trong năm cũ và xem có thể duy trì hay phát triển mở rộng thêm điều gì. Ví dụ như trong năm cũ bạn đã đọc được 10 quyển sách thì nên tiếp tục duy trì và xem có thể nâng số sách muốn đọc lên nữa hay không. Thứ tư là mục tiêu đề ra phải hợp lý, thực tế và khả thi. Giả sử bạn đọc được 10 quyển sách trong năm vừa rồi thì việc nâng số sách lên 50 hoặc 100 quyển là một thử thách lớn và không dễ thực hiện. Vậy nên, thà tiếp tục duy trì số lượng sách đọc như năm cũ nhưng mà chắc rằng mình sẽ thực hiện tốt, còn hơn là việc mình đặt mục tiêu quá cao vì sẽ tránh được nguy cơ đổ bể, không thực hiện nổi và phải thất vọng về bản thân mình. Điều thứ 5 mà bạn cần chú ý đó là ở trong tầm mắt. Bạn có thể phác thảo những kế hoạch này lên một tờ giấy, trang trí nó theo cách mà bạn muốn và dán nó ở nơi mà bạn có thể nhìn thấy hàng ngày. Nhiều người thì thích treo nó lên ở bàn làm việc hay là ở trong bếp và hàng ngày trước khi đi ngủ thì xem lại nó một lần như là một thói quen. Còn nếu như bạn không muốn trưng nó ra cho nhiều người thấy vì đó là kế hoạch riêng tư của bạn, không liên quan đến người khác thì có thể để nó bất kỳ chỗ nào mà bạn muốn. Tuy nhiên thì dù để ở chỗ nào, nó cũng phải thực sự dễ tìm và dễ thấy hàng ngày. Có thể đó là nó được lưu giữ trong cuốn lịch tay của bạn mà hàng ngày bạn phải dùng đến hay là nằm ở trong ví. Tóm lại là điều này hoàn toàn do bạn tự do quyết định. Và điều thứ 6 bạn cần chú ý đó là kiểm tra định kỳ, quản lý rủi ro. Thường thì hàng tháng hoặc có thể là 3 tháng một lần, bạn nên ngồi lại xem những điều mình thực hiện. Đánh giá xem tiến độ như vậy có hợp lý hay không, có điều gì cần phải tự điều chỉnh để đảm bảo là kế hoạch sẽ được thực hiện đúng hay không. Việc này là một hình thức quản lý rủi ro, tránh được nguy cơ bạn bị stress về thời gian và luôn sát sao với cái kế hoạch của mình. Và cuối cùng là tổng kết đánh giá khi một năm đã đi qua và lại bắt đầu hành trình xác định mục tiêu lên kế hoạch cho năm mới. Bạn có thể làm gì đó nho nhỏ với gia đình, với bạn bè như là ăn mừng những mục tiêu bạn đã đạt được trong năm, thưởng cho mình một món quà nhỏ, đi chơi hoặc là đi ăn cái gì đó hoặc là xem một bộ phim hay. Ở đây thì bạn thỏa sức sáng tạo và làm những gì mình thấy vui vẻ và phù hợp. Còn trong trường hợp bạn không đạt được mục tiêu thì trước tiên là xem lại kế hoạch mình đã đề ra một cách cẩn thận xem có hợp lý hay không, cũng như điều gì đã ngăn cản bạn thực hiện kế hoạch mình đã đề ra và rút kinh nghiệm.
Tuy nhiên thì điều quan trọng nhất để bạn không nhụt chí và tiếp tục có động cơ cố gắng là hãy tập trung vào những điều tích cực mà bạn đã đạt được, cho dù là nhỏ. Hãy tập trung vào những thay đổi này, dù là nhỏ nhất, và định hướng mục tiêu trong năm mới cũng nên dựa trên những nền tảng của những thay đổi nhỏ tích cực này. Diễn giải ra thì có vẻ dài dòng, nhưng thực ra là không quá khó nhớ. Tôi xin tóm tắt lại như sau. Thứ nhất là mục tiêu phải đơn giản, rõ ràng. Thứ hai là cách diễn giải mục tiêu tích cực và hướng đến hành động. Thứ ba là tập trung vào tiềm năng. Thứ tư là mục tiêu phải hợp lý, thực tế và khả thi. Thứ năm là ở trong tầm mắt. Thứ sáu là kiểm tra định kỳ, quản lý rủi ro. Và thứ bảy là tổng kết, rút kinh nghiệm và ăn mừng. Và sau đây là một số gợi ý của tôi cho việc thiết lập kế hoạch, đề ra mục tiêu trong năm mới. Thứ nhất, 3 mục tiêu cụ thể mà bạn muốn đạt được trong năm mới là gì? Vì sao lại là 3 mục tiêu mà không phải là 5 hoặc là 7 mục tiêu chẳng hạn? Thì như đã nói ban đầu, càng ít mục tiêu thì bạn càng dễ tập trung cho cái mục tiêu của mình và cái kết quả đạt được càng khả quan. Thứ hai, kỹ năng nào bạn muốn học trong năm mới? Thứ ba, thói quen cụ thể bạn muốn làm hàng ngày là gì? Ví dụ như là mỉm cười sau khi thức dậy và trước khi đi ngủ chẳng hạn. Thứ tư, hãy tìm ra 3 từ khóa mà bạn hướng tới trong năm mới. Ví dụ như là tự tin, hài hước, thư giãn, hoặc có thể là một cái từ khóa nào khác mà bạn mong muốn. Ngoài ra, với những câu hỏi này, bạn có thể xác định mục tiêu ở những lĩnh vực cụ thể mà bạn đang quan tâm như là sức khỏe, tinh thần, trí tuệ, bạn bè, công việc, tiền bạc, thời gian, gia đình chẳng hạn. Các bạn thân mến, tôi hy vọng là những chia sẻ này là những gì bạn đang cần nhân dịp đầu năm mới. Và nếu như bạn cho rằng nó hữu ích không chỉ với bạn thì hãy giúp tôi chia sẻ những điều này đến bạn bè, người thân, gia đình của bạn. Những người mà theo bạn cũng đang cần một kế hoạch cụ thể để có một hướng đi rõ ràng và hiệu quả hơn trong năm nay. Sau cùng là tôi sẽ rất vui nếu như bạn để lại comment chia sẻ về cảm nghĩ của mình, like podcast và theo dõi kênh. Sự ủng hộ của các bạn chắc chắn sẽ giúp lan tỏa những giá trị tích cực và có thêm nhiều người hơn nữa biết đến kênh của chúng ta. Cảm ơn các bạn đã có mặt ở đây và dành thời gian quý báu lắng nghe những chia sẻ này. Chúc các bạn một năm mới với những khởi đầu suôn sẻ, may mắn và thành công. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn vào Chủ nhật tuần tới.